Đây là một gia đình sống trong hang đá. Những người phụ nữ thức dậy để chuẩn bị dọn dẹp và làm bữa sáng cho hôm nay. Nơi đây tọa lạc tại một vùng núi sâu hẻo lánh ở Iran. Họ chính là những người dân du mục của Iran. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi theo chân ống kính để tìm hiểu về cuộc sống của gia đình du mục này. Họ là một bộ lạc du mục, chăn cừu ở đây. Nơi đây cỏ xanh như ngọc giúp cho đàn gia súc của họ phát triển tốt hơn. Bên bờ sông có vài ngôi nhà đá đơn sơ. Đó là nơi ở của các thành viên khác trong bộ lạc. Hang động này được hình thành tự nhiên. Họ dùng đá và bùn để bịt lối ra của hang động, tạo thành một cánh cửa. Hang động cung cấp cho họ một nơi trú ẩn tự nhiên để tránh nóng và tránh rét. Trong hang đông ấm hè mát. Ngoài ra, trong cuộc sống du mục, người ta thường gặp phải thú dữ, trộm cướp và các mối đe dọa khác, và hang động có thể cung cấp một nơi trú ẩn tương đối an toàn. Hang động này là nơi dành cho phụ nữ và trẻ em trong bộ lạc du mục ở. Như vậy họ có thể được bảo vệ tốt hơn. Dùng dây để lọc các hạt sạn đá ra khỏi bột mì. Sau đó nhào bột và làm thành những chiếc bánh lớn rất mỏng. Đối với các dân tộc du mục trên khắp thế giới, các món ăn từ bột mì là một loại thực phẩm rất quan trọng. Đối với người du mục, làm bánh là một hoạt động gia đình truyền thống. Trong quá trình làm bánh, tất cả các thành viên trong gia đình đều tham gia, cùng nhau hợp tác để hoàn thành. Đây không chỉ là một hoạt động gia đình, mà còn là sự kế thừa văn hóa và sự truyền tải các giá trị gia đình. Thông qua hoạt động cả nhà cùng nhau làm bánh, các thành viên lớn tuổi trong gia đình có thể truyền dạy kỹ năng làm bánh và truyền thống gia đình. Thế hệ trẻ cũng có thể học được kỹ năng làm bánh và các giá trị gia đình. Đây là một chiếc chảo sắt đặc biệt, trên đó có những hoa văn và đường vân nổi. Họ sẽ dùng mặt đáy của chiếc chảo này để nướng những chiếc bánh lớn hôm nay. Quá trình làm loại bánh này rất thú vị. Nó là một phần quan trọng của văn hóa du mục. Cán khối bột thành một chiếc bánh tròn lớn và rất mỏng. Quá trình này đòi hỏi một chút kỹ năng và sức lực. Sau đó, họ sẽ dùng cây cán bột để nhấc chiếc bánh tròn lớn lên, quăng qua lại. Làm như vậy có thể khiến độ dày của bánh đều hơn. Tiếng cười. Động tác của người lớn tuổi rất nhanh, chẳng mấy chốc đã nướng được nhiều bánh lớn như vậy. Loại bánh này trong tiếng Ba Tư được gọi là nan-e-sangak, dịch sang tiếng Việt là bánh nướng sangak. Làm loại bánh này đòi hỏi kỹ năng và kinh nghiệm nhất định. Kỹ thuật cán bột và nướng rất quan trọng. Cần phải thực hành và nắm vững mới có thể làm ra những chiếc bánh lớn thơm ngon với lớp vỏ giòn và bên trong mềm xốp. Động tác tay của người lớn tuổi thành thạo và linh hoạt, tựa như một điệu múa uyển chuyển và mượt mà. Trên bề mặt đáy chảo, các hoa văn lồi lõm sẽ để lại những dấu vết đặc biệt trên bánh, tăng thêm vẻ đẹp và hương vị đặc biệt. Những hoa văn trên đáy chảo này có ý nghĩa lịch sử và văn hóa sâu sắc. Trong thời kỳ đế quốc Ba Tư cổ đại, loại hoa văn trên đáy chảo này được coi là biểu tượng của sự sang trọng. Chỉ có thành viên hoàng gia và quý tộc giàu có mới được thưởng thức loại bánh mì này. Người lớn vẫn đang nướng bánh.
Còn bọn trẻ đã không thể chờ đợi được nữa và bắt đầu ăn. Do quá trình làm khá phức tạp, thời gian làm rất dài, cần có sự kiên nhẫn nhất định. Người ta nói rằng bánh nướng Sangak bắt nguồn từ thời đế quốc Ba Tư 3.000 năm trước công nguyên. Loại bánh mì này được đặt tên theo hình dạng của nó. Sangak trong tiếng Ba Tư có nghĩa là viên sỏi nhỏ. Ban đầu nó được những người du mục nướng khi sống ngoài trời. Họ lật ngược đáy chảo sắt lại, đặt bột lên đáy chảo để nướng. Lợi ích của việc làm này là đáy chảo có thể phân bổ nhiệt đều, giúp bánh nướng chín đều hơn. Tiếng cười. Trong xã hội du mục, các cô gái phải học nấu ăn từ nhỏ. Và kỹ thuật làm bánh nướng Sangak cần phải thực hành lâu dài mới có thể thành thạo. Cô chị học theo động tác của người lớn nhưng vẫn chưa thuần thục lắm. Cô bé vẫn chưa thể liên tục hoàn thành những động tác khó này. Cô em gái đứng bên cạnh xem, một lát nữa cô bé cũng sẽ thực hành. Cô em gái nhận lấy cây cán bột, đến lượt cô bé rồi. Nhưng rõ ràng cô bé cũng không thành thạo, kỹ năng cán bột có vẻ còn kém hơn chị gái một chút. Mỗi động tác đều cần phải luyện tập thêm. Nhưng ngay cả những người lớn cũng cần phải trải qua thời gian dài luyện tập và mài giũa mới có thể nướng ra những chiếc bánh thơm ngon giòn rụm. Bọn trẻ đứng bên cạnh xem có thể cảm thấy rất vui. Nhưng chúng cũng biết rằng việc này cần rất nhiều thời gian và sự kiên nhẫn để học hỏi. Tiếng cười. Trong gia đình du mục này, mỗi ngày đều có những thử thách và niềm vui mới. Họ sống trong hang đá. Quá trình làm thức ăn hàng ngày không chỉ là cách để no bụng, mà còn là sự thể hiện của tương tác và niềm vui gia đình. Trong quá trình nướng bánh ngoài trời, họ cảm nhận được vẻ đẹp của thiên nhiên. Cuộc sống như vậy có thể không có những tiện nghi và sự thoải mái như thành phố hiện đại, nhưng lại tràn đầy sự hòa quyện giữa con người và thiên nhiên và sự tương tác, cũng như tình yêu thương sâu sắc giữa các thành viên trong gia đình. Không rõ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.